As you know, last week I went to Korea, and because it was done in a hurry, I had to leave very quickly. And the last minute decision, we found three remaining tickets on the flight leaving on what day? That's it. We had to get to Korea before the new rule would force us to be quarantined for 2 weeks once you get there. So after April 1st, you get there after April 1st, and then you have to be quarantined for 2 weeks. So I had to get there on the last day of March, which we did. So, so the flight was kind of full. A lot of students, Korean students, going home because the schools and universities are closed here in this country. So they going home, and then of course they feel safer in Korea because in the U.S. The infection rate is too high and the death rate is too high. So anyway, so we had to go, and so we went there to take a look at a location for our fourth way place. The first one in Asia, and the first, I would put it, Mahayana temple in Korea. Practicing Weiyang lineage Chan and Mahayana Pure Land and Mahayana Tantras. Okay, so we had to leave because and the timing is perfect because we got there and we found this place here because the local people worked very hard, and they found this place here that we felt is a very good location, very good lease. So that I had to go and take a look quickly so that we can make a decision, quick decision. And so this place here is near a village next to Cheongju, which is near the Osong Bio Valley, which is a growing area. They built their own city in Osong, and it has its own train station, high-speed train station that is about 45 minutes ride from Seoul. So the location is really good. If you drive, it's about 2.5 to 3 hours drive. And Cheongju is an ancient city. It's fairly big. So we found this thing here, and the good news is that, to put it briefly, the good news is that we secured the lease, and the new location, the new way place in Korea, where we'll be propagating Mahayana, our brand of Mahayana, and will be called Jewel Mountain, Bosan Sa, or in Korean, or Bao Shan Su in Chinese. Bảo Lâm Tự, nghĩa là đây phải đi qua Đại Hàn để mà kiếm cái chùa bên Đại Hàn để mà hoằng pháp bên đại thừa trên bên Đại Hàn. Đi gấp lắm, là tại vì nếu đi trễ là sẽ bị nhốt trong 2 tuần, không đi đâu được hết, phải lập tức qua bên kia. So this is what is this this thing here? This is oh, so this is
bird's eye view of the metro area of Cheongju, okay, which is about 20 minutes from our away place. It's a city of how many people? It's fairly big. It's around close to 1 million people. Okay, as I said, this is Osong train station. It's a very nice train station. It's a stone's throw away from our temple. Uber is about 5 minutes if you take Uber. You can see it from our temple. Okay. The Korean has no Uber. They have taxi. Oh, sorry, I have to learn the Korean way. So you see the map here. We flew to Seoul, Incheon, and then we have to and Cheongju is about is right there. It's fairly centrally located. It's a very good and growing area where it's rented cheaper than, definitely a lot cheaper than Seoul. Okay, so this is the Osong Bio Valley where they're known for the biotech companies. Quý vị thấy mấy cái hình của cái thành phố Cheongju với là cái gì đó, cái train station thì bị cái gì ha? Cái trạm xe lửa ha? Nó rất lẹ, đi cái loại xe lửa mà lẹ đó, nó cách Seoul có 45 phút thôi, mà lái xe là 3 tiếng đồng hồ, 2 tiếng rưỡi 3 tiếng đồng hồ. Đây là nó bên cạnh cái vùng Osong Bio Valley, cái chỗ đó là có nhiều cái hãng về biotechnology. And you see this is their own city right here. What's back here? Oh, so you see this is the offices, and right next to it are apartments. The Koreans live in high rises. Quý vị thấy mấy cái chỗ ở bên trước này, hình này là mấy cái văn phòng, hãng làm việc. Còn ngay hồi xây những cái nhà apartment ngay sau lưng nữa, nó ở rất nhiều apartment rất là cao. Thành cái gì? So the city has everything. It has restaurants, it has coffee shops, it has everything you need. Okay, so there's basically no rush hour traffic. Thành nó tiện lắm, không có đầy đủ hết cái thành phố đó. And it's how far away from Osong? 5 minutes. And cái chùa mình. And this is actually will be more or less the maybe the only Buddhist temple in the area. Và cái vùng này, tại cái vùng này nó phát triển là thành ra mình sẽ cái chùa đại thừa đầu tiên trong cái vùng này. Okay. And this is the village there, right? And this is where it's a lot of construction going on right now. This is fairly light traffic because even though Korea doesn't have a lockdown like the U.S., thank you, Lord. I personally feel the lockdown is good, but it's very bad because for people like us, it's nonsense because there's no way the virus can harm us. It's a flu virus, for God's sake. What kind of flu bug do to us? For people like us who meditate and who have so many tools to cleanse our body and get rid of the virus, and even in the past I've healed people with the flu with the coronavirus in Wuhan already very early on. Older guy, I was down with the coronavirus in Wuhan in
and we help him recover. So very early on, we knew already that this flu virus is harmless to us, at least to me. So anyway, people the government forces lockdown, so it's not much we can do. So in Korea, they don't have a lockdown, but no one really is doing much right now because people are scared. People live in fear. Đây là cái chỗ cái thành phố mà nó cách cái trong của cái chùa. Mặc dầu là bên Đại Hàn không có đóng cửa hết tất cả, nhưng đều ít người đi lui đi tới, tại họ vẫn sợ như thường. Đối với chúng ta đó, đối với thầy thì thầy không sợ hết, là tại vì thầy biết cái này là chỉ là cái bệnh cúm thôi, các loại vi trùng cúm, thành nó không thể nào nó hại mình được. Chúng tôi là dân tu hành, dân luyện võ, luyện thiền, có nhiều đủ thứ vũ khí để mà tự bảo vệ thân thể, thành nó không thể nào nó hại mình được. Thành đối với chúng tôi là nó hơi buồn, là tại vì mình hiểu nhà thờ họ có vấn đề, thành ra chính phủ Mỹ phải đóng cửa hết. By the way, I know it makes sense for the U.S. government to do a lockdown because and lump all the religious institutions together. In particular, in Korea and in the U.S. as well, the churches have a lot of problems. But for us Buddhist temples, I don't think, at least in our temple, no one is infected, no one has died yet. Thì lý do là bên nhà thờ họ nhiều bị bệnh hoạn một tí, có người chết này nọ, chứ còn đối với mấy chùa gì đó Phật giáo chúng ta đâu có vấn đề gì đâu, tại chúng ta là dân thiền, dân tu hành. Okay, so it's one of the advantages of Buddhist meditation and cultivation. Thì rất là tiếc là chính phủ Mỹ nó đóng hết tất cả, chứ thiệt ra họ phải để cho mấy cái chùa hoạt động, tại vì dân chúng cần cái chỗ để mà họ nuôi dưỡng tinh thần của họ. So it's too bad that the U.S. government doesn't allow Buddhist religious institutions, Buddhist temples to be open, because that's where people can be safe. At least they can be safe at my temple, and nurture their mental health, and not have to live in fear. Anyway, I'm annoyed by that, but it's not much I can do. Thì hơi bực mình cái chuyện đó, tại vì cái đồ khỉ, cái vi trùng đó mà nhầm gì mà phải sợ dữ, nhưng đều mình chịu thôi. Okay, so this is a growing area again. Cái vùng này vùng đang phát triển. So a lot of construction going on. We had a 2 p.m. appointment, a 1 p.m. appointment. Có hẹn 1 giờ chiều. So we drove here and we found and the restaurant that my supporter, a nice restaurant. And, she was hoping to treat us for the first Korean meal, was closed. Cái người mà thí chủ hộ pháp ở chùa này muốn thỉnh chúng tôi tới ăn cái tiệm ăn đó rất là ngon mà nổi tiếng, nhưng đều họ đóng cửa. So we had to find another place, and so we park and we had to walk through the construction areas. Thành nó đang xây đường lại, xây ống cống lại. So they're working on the streets and the drainage or sewer pipes, I think, drainage area. Okay, and you notice in Korea, socially, 90% plus of the people wear face mask. Bên Đà Hàn họ có tinh thần rất là cao.
là họ hơn 90% người ta đều mang cái mặt nạ bị mặc hết. Okay, so we need to blend in as our practice. Chúng ta phải đi đâu thì mình nhập gia tùy tục, thành mình cũng mang cái mặt nạ mặc. Okay. And then this is Hiền An here. She's a bilingual person. Để she cô Hiền An được đi là tại vì vừa nói tiếng Đại Hàn vừa nói tiếng Anh được. Okay. What is his shop here? My Korean is not good enough. Oh, thành trưa này, so we ended up with eating some going to a noodle shop. Mà thành ra cuối cùng tới cái tiệm ăn mì Đại Hàn. This is a noodle shop right here. Đây là cái tiệm. This one here? This one here. Đây là cái tiệm mì. And it turns out to be very good noodles. Cái gì lạ lắm. We are the only clients. This is lunchtime, around noon. Hình như là cái tiệm ăn mì, tiệm mì này có 12 giờ trưa mà chúng tôi 5 người là khách hàng duy nhất. The only customers he has, the owner has. So he had to lay off his servers. Ông tự làm đấy, tại vì không có khách nên nó phải. Và đồ ăn mì không những ngon. The Korean noodles is excellent. His noodles is very high quality. Cái mì ông làm rất là ngon. Okay. Okay. So in this area here, cái vùng này, this is our temple right here in red. Cái vùng này, it's very good access. Cái vùng này lưu thông rất là tốt. Again, you see the Osong train station, nó cách 5 phút lái xe ở cái Osong, cái trạm xe lửa Osong. And then we are in the area of the National University of Education of Korea. So there are a lot of teachers, there are lots of apartments in the area for the teachers and for the students. Okay, so it's a highly, very rapidly developing area. Thành cái vùng tốt lắm, có đại học ngay đó, có cái, and then of course we have the Osong Bio Valley as well. Ở phía này là cái Osong Bio Valley right here, right? This area. Okay. Now this is the building. It used to be a healing center. Đây là cái trung tâm. Lúc trước là nó là healing center. Okay. And it's in this area, most architecture is very new. Cái vùng này xây nhà mới toàn là thành ra kiến trúc loại mới. I'm a little bit disappointed. I prefer older buildings. Thì thích mấy cái building nó cũ hơn. I love the older architecture. Thích mấy cái kiến trúc mà đời xưa nó hơn nhiều. But the buildings are rather plain, glass and steel. Cái vùng này là thường mấy cái kiến trúc là dùng gì đó kính và sắt thôi. So for us to find a building with the stone texture is quite rare. Ít mấy cái chỗ nó giống được như vậy. So it's kind of nice. Okay, this sits on about maybe 3-acre area. Thành ra cái này nó trên cái đất của nó là khoảng chừng 3 mẫu. It has 3 stories, you can tell, and a small basement. Right, this is face here faces the freeway or the street. Okay, cái phía này, cái mặt này là mặt đường.
Okay, and you see there's a big sign right there. Okay, nó có cái bảng. And when are we going to get this sign here? Soon. So it's actually very, very good advertising. Okay. The owner, so this is the entrance. Đây là cái cửa trước. Cửa trước là đi vào. Right now, this sign here is a charity, a social community service organization that the owner has. Cái bảng này là bảng cửa trước, và cái bảng nói là cái cơ quan từ thiện phục vụ cho cộng đồng của cái người chủ. It's basically second floor is rented out to a national teacher training organization, a non-profit. Got a very good deal from the owner as well. He's a very good guy. He helps poor people and people who are community service minded. Cái ông chủ nhà này người rất là có cái lòng từ bi. Ông thích làm phục vụ cho cộng đồng. Cả đời ông đi làm phục vụ cho cộng đồng. Cái lầu 2 là có cái chỗ để mà huấn luyện cho những người thầy với cô giáo của toàn quốc. Ông chủ này cho họ cái tiền nhà rất là thấp. Ông muốn giúp đỡ những người làm phục vụ cho cộng đồng. Okay. And this is what this is the other side. Cái này là cái chỗ này có cái tầng cấp ở ngoài. So you have the stairs here on the outside. This is opposite of the big sign area. This is right here in the back. Phía này là sau lưng nó, còn phía này là nó phía tay phải của cái building. Okay. This is a parking lot. This is a restaurant right here. Đây là cái chỗ đậu xe, bãi đậu xe lớn lắm. So we should have no problems if a lot of people come. Đây là cái tiệm ăn nè. They're changing the owners, the new restaurant owner coming. Bây giờ có cái ông chủ tiệm ăn mới. This is the cafe, coffee shop. This is a restaurant here. Chỗ này là chỗ tiệm ăn này. Cái chỗ này là chỗ coffee shop này. And this is where a small park right next to our building is part on the property, because this used to be also a banquet facility for weddings. So this is where the newlywed go out and get the pictures taken. Cái chỗ này là cái hình này, chỗ này là cái tiệm ăn này, cái này là cái tiệm cà phê nè, mới mở ra này. Còn cái chỗ này là ngay bên cạnh đây, là trong cái đất của cái mảnh đất của cái property này đó. Còn cái chỗ này là tại vì cái chỗ này là cái chỗ lúc trước là họ làm banquet, làm tiệc cho cưới đó, thành họ xây cái này, ông chủ cũng xây cái này để những người mới cưới nhau ra chụp hình cho nó đẹp. Okay, and this is a bunch of apartments. The 3 buildings, tall buildings of apartments. Ở đây là những cái lầu cao này là những cái apartment ngay sau lưng mình. Okay, so unfortunately they're all full. That's how busy this area is. 3 cái building này rất cao mà nhiều cái chỗ, nhiều apartment lắm. Này rất tiếc là tất cả đều mướn hết rồi. Thành quý vị thấy cái vùng này rất là đông người. Okay, right here, another building. Dạ, quý vị thấy là cái bên cạnh. So this is a private park area. This is a parking lot.
going out, we have to go out this way and turn left here to get to the street. Đây là cái bãi đậu xe, mình đi thẳng tới đây, xong quẹt tay trái rồi ra cái đường. Okay, it's right there. So you can see, is there a tall building? Actually, in a village, it's one of the tallest buildings. Cái building trong cái làng nhỏ này rất là cao, thành ra khắp làng để có thể thấy được cái building này. Okay, and this is the street right here. Đây là cái đường ở trước, and we elevated area, cái chỗ đất cao, and below, right next to it, is a lot of rice fields. Còn đất cao này, cái vùng dưới đất này giữa đường với cái chỗ này là cái ruộng trồng lúa. Okay. This is the back of the building. Đây là cái bãi, cái đất để đậu xe ở sau cái lưng của cái building đó. In Korea, they don't. It's commonplace for the temples not the parking to be dirt. Okay. Thầy tới mấy cái chùa Đại Hàn rất thông thường, người ta đậu xe nơi đất như vậy, không phải như Mỹ mình khó chịu. In the US we kind of frown upon that, but in Korea it's pretty normal. Okay. Ở bên Mỹ mình thì không thích chỗ đậu xe đất rồi nó dơ dáy. Thiệt ra bên Đại Hàn ta không có màng cái chuyện đó. Okay. Lots of apartments. Quý vị để ý có nhiều apartment, and they all rented out, và đều là mướn hết rồi. What is the price now? Can we tell them? Is it okay to tell them what the price? Thì quý vị biết giá nào? This area is kind of funny. Cái vùng này cũng tức cười lắm, cũng ngộ lắm. This is a 3-bedroom apartments. Okay. Mấy cái apartment này là có 3 phòng, 3 phòng tắm, 3 phòng ngủ, 2 phòng tắm. Okay. And you put down $65,000. Quý vị phải muốn mướn cái này, để hàng nó có hệ thống khác, mướn cái này phải bỏ $65,000. Okay. You put down $65,000, the rent is free. Thì quý vị mà góp vào 65.000 thì không cần trả tiền nhà. No? No, but you don't pay rent. That's the whole point. Nó không có trả tiền nhà gì hết. Okay. So you lose the interest on $65,000 in the bank. Khi quý vị mất cái tiền lời. Okay. Plus you lose in inflation, và quý vị mất cái tiền lạm phát nữa thôi. But otherwise you don't pay for rent, so you don't throw your rent money away. Thành ra mặc dù quý vị mất cái tiền lời với tiền lạm phát, nhưng đều quý vị không mất cái tiền nhà. Okay, so actually it's a pretty good deal. Bây giờ tại vì tiền lời nó thấp, thành ra bớt xuống cái tiền deposit và có bắt trả tiền rent một tí. So, okay. And this is the end of March. Đây là cuối tháng. We drove here immediately. As soon we release from the airport. I tell you that a little bit later. Khi chúng tôi lái xe tới đây ngay lập tức khi mà từ phi trường, để sẽ giảng thể kể tiếp phía sau này. Cuối tháng 3. So this is a cherry blossom imported from Japan. Yes. Đây là cái cuối tháng 3, thành là mấy cái hoa cherry nó nở. Mấy cái cherry này là được đem qua từ bên Nhật. And this is in front of the coffee shop. Đây trước mặt cái coffee shop. Okay. This is a very spacious area. Nó thoáng lắm, cái vùng rất là thoáng.
Now we got to enter the building. Bây giờ tới 1 giờ tôi gặp vào, đây vào được. So this is the first floor. Đây là cái lầu nhất. The front gate is right here. The front entrance right here. Cái cửa vào ở đây. So you have a small area here which could be used as office. Okay. Có cái phòng nhỏ nhỏ ở đây có thể dùng làm văn phòng. Và có tầng cấp lên. Okay. And it's okay, and that's this is the stairs from the second floor to the third floor. This is from first to second stairs. Okay, you see, the owner uses quality materials. Họ rất dùng đá. Okay, ông dùng đồ tốt không ạ? And this is the entrance area. Right? No, this is the third floor or first floor? Đây vẫn là cái lầu nhất, cái phòng, cái chỗ mới vào, mở cửa đây, cửa phía. Thành khi đi vào, this is as you enter from your right here. This is the reception area. Okay. Thành đi vào là thấy cái phần lớn này. This is a big area here, which is how big is it approximately? It's about half the size of our Buddha Hall, I say. It's 1/3. Okay, nó khá rộng lắm. And this is the office for the community service of the owner. Đây là cái văn phòng làm cơ quan từ thiện của ông chủ. Okay. And this is a site. This is the office of the charity organization. Đây là văn phòng của ông chủ. This is a side entrance. This is faces the coffee shop and the restaurant. Đây là cái cửa đi hông mà hướng về cái tiệm ăn với là cái coffee shop. This is a small area. He has a lot of small office. He has a lot of photos of his uncles to meet with Deng Xiaoping and all the hot shots in China. He's very well connected. Cái phòng này phòng nhỏ nhỏ. It will be our tea room. Trong tương lai sẽ cái phòng uống trà. Người đã hàng uống trà nhiều. Koreans, you need to have a tea room in Korea. Có nhiều cái hình của mấy con chú, ông cậu của ông đó, là tướng mà his uncles are generals, and they have the photos taken with the big politicians in China. Ông chú, ông cậu ông này toàn là tướng, qua chụp hình với mấy ông gì đó chính trị gia lãnh đạo bên Tàu. So the entrance area, cái phòng nhỏ nó ở đó. Okay. And this is the dining area on the first floor. Used to be again a banquet for weddings. Đây là cái phòng ăn ở cái lầu thứ nhất mà lúc trước là để mà cho ăn tiệc cưới ở đây đó. Okay, so we get to use all this chairs and tables. Chúng ta sẽ sử dụng được mấy cái bàn ghế này. Okay. And then this is the third floor. Đây là cái tầng lầu thứ ba. Right now, this is the area which will be the first Buddha hall we have. Đây cái phòng, đây gọi là Phật điện mình. It's slightly smaller than Lưu Mountain Temple Buddha Hall. Cái này hơi nhỏ hơn cái Lưu Sơn Tự, Phật điện Lưu Sơn Tự một tí. But it's not bad. Right here, behind the curtain here, actually there's a podium. Thiệt ra cái chỗ sau cái màn tạm thời này mình tháo gỡ cái màn ra là có cái phần nhỏ nhỏ giống như bên
gì đó, để mà cái sân khấu nhỏ nhỏ ở đây, để mình sẽ để mấy tượng Phật bằng thờ của mình. Okay. So this is looking out from the podium in a Buddha hall. Đó, nhìn phía xa nó vào như vậy đó. So to the left here is stairs. There's big enough area where there's a ping pong table. They play they have a ping pong table here. Cái chỗ này cũng khá lớn, phía ngoài của cái Phật điện khá lớn, có để được cái bàn ping pong họ chơi được luôn. Thành cái chỗ. It's a big building. Okay. We're renting initially. We're getting the first and second floor, which is totals about 7,000 square feet. First and third. Đầu tiên lấy là tờ lầu 1 với lầu 3 là khoảng chừng 7,000 square feet. Okay. And then within a year, we also get the second floor because I complained. I said it's too small for us. Sau một năm mình sẽ lấy được cái lầu thứ nhì. Tại thầy than phiền, tôi nói cái này nhỏ quá, chúng tôi hoạt động không được. We need a lot of space. For example, in a typical day, we could have a main meditation group, and then one group for children's meditation and one group for beginners meditation. Để giảng nghĩa cho họ biết, chẳng hạn một ngày thường thứ bảy như vậy, chúng tôi có thể cần cái chỗ chính để mà lớp thiền chính, xong có lớp thiền chỗ khác cho lớp thiền sơ cấp, xong chỗ khác lớp thiền con nít. Okay. So the owner agreed. Ông chủ cũng đồng ý. Okay. Top floor, top on the roof. Đây là trên cái nóc nhà. On the roof, you see that this is the coffee shop area. It faces the river. Cái vị đấy, cái nóc này là nóc của cái tiệm cà phê, cái tiệm ăn này. This is a restaurant roof and rooftop. This is a coffee rooftop. And at 5 p.m. in the afternoon, you can watch the sunset. It's a beautiful area. Nói khoảng chiều 5 giờ 10 phút sẽ có hoàng hôn, ngắm hoàng hôn được. So this wall here is all glass. Okay. Thành ra cái tường này họ xây bằng kính để ngắm hoàng hôn. But we can see it from the rooftop. We don't have a glass side, but we can get on a rooftop and watch the sunset as well. Mặc dù cái chỗ này không có tường bằng kính, nhưng đều mình có thể leo lên cái nóc nhà, mình ngắm hoàng hôn được luôn nè. You can see bird's eye view 360 degrees because the building is very very tall. Cái building mình 3 tầng là nó cao lắm, mình nhìn xung quanh hết tất cả cái thành phố được. Okay. Who's there? It's about we have about 15 people. Our Korean locals and us numbered 15 people, so 10 more people came and joined us. Thì 10 người ở bản xứ tới gặp chúng ta. Those people we met already. They know us. Okay, and they came to. They're very excited about us coming to Korea. Họ rất là mừng khi mà họ nghe mình tới mở đạo tràng ở bên Đà Hàn. Okay. Again, this is a rooftop here, and this is a small thing here. The mushroom shape here. Đây là cái hình tướng của cái nấm. Okay. Okay, so we're posing for the photos in Japan. You recognize the old monk, Master Tom Yum. Cái vì nhận mấy người mình quen thuộc này, thầy Pom Hyun, Tom Yum, sư cô Soju, sư cô này qua Mỹ, she's been here in Wei Mountain Temple, Master Wontek,
thầy Quan Tech. So these two will be moving to Jewel Mountain to help remodel it. Hai người này sẽ dọn vào cái bảo sơn tự để mà sửa trong thời gian sửa chữa này. Okay, and you recognize the rest of these people as well. Okay, this is Hyung, okay, and Ipche here, and Ime. Oh, this is a matriarch. The matriarch, yeah. Còn đây đây là cái bà này. She is the great grand aunt of the owner. She's my disciple. Cái bà mặc áo đỏ này là bà cố, bà vậy đó, bà cố của ông chủ nhà. So maybe that's why he giving us a good deal. She said, she didn't know, they didn't know each other. Họ không biết nhau. That's how amazing it is. She came there just to look at the building. Họ tới, bà cụ tới đó để coi cái building thôi. But he met him, said, but we're related. Gặp nhau mới biết là có họ hàng với nhau. So and she told him, this monk is a very good monk. Okay, you better give him a good deal. Otherwise, I will renounce you. Bà hâm ông nói là ông thầy này người rất là tốt. Thành ra ông phải cho ông thầy cái điều chứ tốt, không thôi là tôi từ ông đó. Okay. So it's funny how it worked out. Thành ra cái duyên cũng lạ dễ sợ lắm. This is the owner right here. So we had coffee. Uống cà phê. After we saw the building, we went over the coffee shop. This is the owner. Mình qua đó uống cà phê. You recognize Yong Sung here? Cái bà hộ pháp Yong Sung ở đây và ông chủ ở đây. Okay. And then during the stay there, we stayed at the Cheongju Airbnb, ở một đêm ở đó. Thành ra ở Cheongju, and we met with the abbess of a small temple in a mountain. Ở đó, she drove 2 hours to come and see me. Đây là sư bà, 30 years, fully ordained for 30 years, 30 năm rồi, 30 năm hạ. Và bà lái xe 2 tiếng đồng hồ tới để gặp thầy. And to give things, making offerings, and she's very happy because she's very sincere nun, and she's very happy to encounter our child. Sư bà rất là mừng khi gặp được cái thiền. What happened is that in a small temple in a mountain, you're not expected to hold assemblies at all. Thường mấy cái chùa nhỏ trên núi của Đà Hàn họ không có tổ chức gì cuối tuần hết đó. But she says, people would come and I would do ceremonies for one person. Nói lúc đầu sư bà bắt đầu thì có một người tới, rồi sư bà vẫn làm lễ cho một người. And then 2 people came and 3 people came, so forth. Từ 2 người tới, 3 người tới. So over the years, now she has a following of 20 people. Thì sư bà có được trong thời gian được 20 người đệ tử tới mỗi cuối tuần. So every weekend, every Sunday, it still has 20 people. Okay. They drive up the mountain. Họ lái xe lên núi, nhưng mà vẫn tới đông như vậy đó. And so it's a small temple in a mountain, so it's not very rich. Cái chùa cũng không phải là chùa giàu, okay, nhưng để họ tu. So it's the people who cultivate. And she says, I was stressed out because I felt I could not help
20 people. I was exhausted and stressed out. Sư bà mới nói đó, là bà cảm thấy là đuối sức, tại vì 20 người đông quá, không đủ sức mà lo 20 người. You guys don't realize it. The more people come, the more you are drained. Quý vị không biết đó, càng đông người tới thì cái người chủ chùa đó càng kiệt sức. Okay. I used to be, for example, at Long Beach, Master Chihua Long Beach Monastery, and the monk who lectured there to a group of maybe 60 people on Friday night. After a lecture of an hour and a half or something like that, he will go to his room and his face is all pale. Energy is all drained. Trước có ông sư mà thầy ở chung ở chùa Long Beach trong Đại Tràng Ngài Tiến Hóa đó, lúc trước giảng kinh đó, tối thứ sáu đó, giảng tiếng rưỡi thôi đó. Thì cho khoảng chừng 60 người thôi đó. Là giảng xong một cái là mặt tái mét luôn. So you know, so it's very draining. So she confessed to me that she says, I feeling I'm regressing. I could not help my disciples anymore. Sư bà mới nói là tôi thấy tôi bị thụt lùi, vẫn đuối sức rồi. And when she found this Chan training, rồi sư bà học được cái pháp mà ngồi kiết già, and she's encouraged by Xiển An, right? Sư bà ngồi luyện kiết già với sư cô Hiền An, and she says it re-energized me. Luyện kiết già không á là khiến tăng sức. So she came to see me just to make offerings and to have lunch with us. And sư bà tới thăm thầy thôi để mà cúng dường với lại dùng trưa. So we invited her to stay for lunch. Young Song is cooking and her assistant is cooking. She was there for 2 hours. And sư bà ngồi nói chuyện với thầy, ăn trưa 2 tiếng đồng hồ. And she went from second dhyana to third dhyana. 2 tiếng đồng hồ đó ngồi nói chuyện với thầy thì được tăng sức từ nhị thiền tới tam thiền. Okay. And people notice it. My disciple noticed it before even I said anything. Học trò thầy cũng thấy được ngay sự tiến bộ sư bà luôn nè. Okay, this is the food. Đây là đồ ăn. This is a traditional Korean soup. Đây là đồ ăn. What is it called? Chè trong hồ. Made of mountain vegetables from the spring, right? Soup. Đây cái cây trên hái trên mấy cái rau cỏ hái trên núi đó, mùa xuân mới có. Okay. Typical Korean noodles. Ở đây là chapchae. Okay. Cái đây là right. And this is the mountain potatoes, white potatoes, medicine. Okay. Đây là cái potato khoai lang trắng. And this is this looks like giống như lá trầu vậy đó. Okay. Nhưng đều nó ngon dễ sợ. It's so flavorful. Yeah. This is the best I've ate. This type of dish here I've ate it many places in Korea. Cái món này thì ăn đỡ nhiều lần rồi. But this is the best one because it's so flavorful, it's so fresh. Ngày này hên dễ sợ, cái lá nào nó mới mà nó tươi mà nó thơm mà nó ngon dễ sợ. It's so flavorful. Okay, I think we finish it. We all liked it. Ai cũng chụp ăn. Okay. Of course, the Korean seaweed, no MSG, rong biển. Okay, that's it. Is that the end? And this is when we arrived at Incheon Airport. Để mà tới phi trường Incheon.
Okay, and I was checking for messages. Thầy đừng coi email. Okay, and when you got there, they send you to the test right away. Okay, we had to go through temperature check everywhere, like 4 or 5 times. Đi đâu cũng là ai cũng coi từ cái hơi nhiệt độ mình tới đâu. And then not only that's not enough, they send us for the test. Xong rồi họ còn gửi mình đi để mà test coi thử mình có bị nhiễm trùng hay không. Okay, even though you have no symptom, they still test you. So they sent us. We had to wait in the bus for about 40 minutes. Ngồi trên xe bus đợi 40 phút. Okay. Finally, 2 more people joined us, so altogether 5 people with a policeman. And so they drove us to this hotel here, 40 minutes away, 30 half an hour away. This is about 10 p.m. At night. Khoảng chừng 5 người chúng tôi lái xe, được xe bus chở tới cái khách sạn này. The hotel is closed for remodeling. Khách sạn đóng cửa để mà đang tu bổ. Tận đấy 10 giờ tối. And they have people performing tests. Mà con người làm cái test cho chúng tôi. Can you imagine how hardworking the Koreans are? How serious they take this? Quý vị thấy dân đại Hàn họ rất kỹ như vậy đó. So I got there and I was the first to go. Này tới đó, thì người đầu tiên đi vào. They spoke English, họ nói tiếng Anh very well. These are doctors. Mấy người này là bác sĩ, y tá, họ nói tiếng Anh rất là lưu loát. And have you been taken a coronavirus test? Có ai bị làm test chưa? They take a cotton swab, lấy cái bộ bông gòn đó, okay, ngoáy tai đó, and they stick it up your nose. Rồi nó thọc trên cái lỗ mũi. So they start at my right nostril, thọc nó nói, okay. So this very experienced, ông bác sĩ này khéo lắm. He stuck it in first, right here. As soon you see, this is the other cotton swab. So he stuck it in like this, okay. Then thọc vào như vậy. And then he says, I'm going to go deeper. Ông nói tôi sẽ đi vào sâu. So he went up halfway up my nose. Xong ông đẩy lên một nửa cái lỗ mũi của thầy. And then he says, are you okay? Ông hỏi thầy có sao không? Thầy nói, he saw that I have no reaction whatsoever. You know what he did? Ông thấy mình tỉnh bơ. So he took the carbon swab and went like that around my nose. Rồi ông thấy mình tỉnh quá đi, ông lấy cái bông ngọn, ông xoáy một cái lỗ mũi mà ông đè cho một cái vòng lỗ mũi. I almost but it would not be cool for an American monk to go jumping like A Lũng. Thầy vẫn kìm cái bình lại, mình muốn nhảy cà tưng, okay, như cái thằng A Lũng vậy đó. Thằng người ta cười mình từ Mỹ tới mà. And then he said, it's still no reaction. Mình không có phản ứng như thế đó. He said, I'm going to go up even further. Ông nói bây giờ tôi đi sâu một tí. So he stuck up. I said, and you can't even breathe anymore. Thở không được nữa luôn nữa. Okay, and it really hurts. Đau. Okay. And then no reaction. Không có cảm ứng gì hết đó, không có phản ứng gì hết đó. So he pulled it out, kéo xuống cái rột, and he broke it in half, bẻ hai nó. He said, I'm do the other nose, the other nostril. Rồi ông nói bây giờ tôi bẻ cái đó, cái đồ ngoái tai đó. Ông nói bây giờ tôi thọc coi cái phía bên kia. So I said, okay. So, and then this time I said, enough of this pain and this suffering, this torture. Thầy mới nói, ông anh thả tôi đủ chưa? So now I enter Samadhi. Okay, ông thọc vào, thầy nhập định ngay lập tức. And
So he repeated the whole thing again. Ông cũng làm như vậy. He stopped at the first and he went up and he ông cũng làm cái dốc nữa and I felt nothing whatsoever. And he was so impressed. Ông làm lại lần thứ nhì, ông ngoáy ngay ở giữa, xong thọc tuốt lên kia nữa, mình thở không được luôn nữa. Mà ông thấy mình hoàn toàn mình tỉnh bơ, còn tỉnh hơn cái lần đầu nữa. Trời ơi, they talk to each other and they say, these monks are something else. Họ đồn nhau, thầy nói, these people, they're for real. Mấy người này kỳ, mấy người này là thứ dữ. So they and later, why did I do that? Tại sao thầy làm như vậy? Not to impress the Koreans, không phải để mà làm lòe với người Đại Hàn. Later I asked the Xian An and Xian Xin, thầy hỏi, tại sao thầy hỏi, thầy phải cố ý làm như vậy, không phải để mà lòe với người Đại Hàn, mà thầy hỏi để thầy sau đó, xong rồi sư cô Hiền An với Hiền Tín thầy mới hỏi, quý vị có đau? I asked them, did it bother you? One of them said, I sneezed. The other gal says, tears came out of my eyes. Thì hỏi sư cô, hai sư cô, một người thì hắt xì, một người thì nước mắt nó chảy ra. Okay. And so I said, you're so stupid. You should have entered Samadhi. Mày dốt quá. Nói tụi bay dốt quá. Ta dạy tụi bay biết bao nhiêu võ rồi. Lúc đó phải dùng võ ra chứ. I mean, I trained you for all these years. You have all the skills already. You should use them. Công phu tụi bay dưới săn qua làm cái chuyện này. So I taught them how to do it next time. Thầy nói lần sau mà tới Đại Hàn là không còn sợ nữa. Okay? So is that it? Okay, so this is the hotel right here. Tới họ nhốt thầy. So we locked up for 12 hours. So we got the results back the following morning. And ngày hôm sau, tối 12 giờ sau, thì được cái kết quả. So you could say we went to Korea to get tested because we couldn't get tested here in the US. Anh có thể nói cách khôi hài, nhưng tôi phải bay qua Đà Hàn để mà lấy test, coronavirus test, tại vì xứ Mỹ để test không có được. And this is the health crew, health department crew. They're sanitizing the place in the morning before they get started. Đây là họ đang sát trùng cái parking lot. With all these, we have so much. Okay, and then, well, that's the next time. I don't have time anymore. Okay, all right. Time is up, so we stop here today. Thank you all. Hết thì giờ rồi, chúng ta ngừng lại ở đây. Cảm ơn quý vị.